Pin phồng rộp, pin báo bảo trì, còn đâu thay pin uy tín, giá rẻ hơn thế giới laptop 24 giờ. Nhiều bạn cứ hỏi shop sửa laptop thì có sửa được điện thoại không? Các bạn cứ yên tâm, laptop, MacBook, điện thoại, Surface, tablet, kỹ thuật viên bên thế giới laptop 24 giờ đều cân được hết. Mà đã sửa cho khách thì cửa hàng luôn dùng linh kiện chất lượng, bảo hành lâu dài cho các bạn. Các bạn có thể thấy pin cũ khách là pin lô, không rõ nguồn gốc, so sánh đã thấy rõ sự khác biệt. Pin đã không còn tình trạng bảo trì, shop gọi điện trả máy khách đây.